Chào mừng quý nhà đầu tư đang quay trở lại với chương trình Master Live, chương trình do công ty cổ phần chứng khoán Miracset Việt Nam thực hiện. Và hôm nay, Phan Trắng rất vinh dự khi được đồng hành cùng với quý vị trong phiên sáng thứ hai, ngày 2 tháng 2 năm 2026. Và để mở đầu chương trình thì mời quý vị cùng theo dõi một video điểm tin thị trường tuần qua. Với chủ đề chính là lực cầu tại vùng 1.800 điểm và những yếu tố hỗ trợ mới, thì hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe và trao đổi với chuyên gia chị Trần Thị Ngọc Hòa, là chuyên viên phân tích cấp cao của công ty cổ phần chứng khoán Miracset Việt Nam. Dạ, xin chào chị Hòa. Xin chào Trắng, xin chào quý nhà đầu tư. Vâng, thì thị trường chứng khoán Việt Nam 2026 đã khép lại một tháng giao dịch đầu tiên với rất nhiều biến động, mà có lẽ là quý nhà đầu tư cũng thấy được rằng là cái biến động quan trọng nhất đó là đến từ sự tác động của chính sách. Thì nếu trước đó chúng ta có một cái nghị quyết 01 về phát triển kinh tế xã hội, thì tuần trước chúng ta đang có rất là nhiều thông tin tốt xoay quanh việc phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược đối với Liên minh châu Âu EU, hay là những cái chính sách về liên quan phát triển về đầu tư công, hay là sự hợp tác phát triển của quốc tế đối với tập đoàn FPT trong việc là phát triển chip bán dẫn hay là công nghệ cao. Thì tổng hòa là những yếu tố này thì chúng ta đang thấy rằng là bối cảnh 2026 là một năm mà nội tại của kinh tế Việt Nam đang được tôn lên quan trọng nhất, và đó là kim chỉ nam phát triển kinh tế trong giai đoạn tới. Thì không biết rằng là với những dữ kiện hiện nay cũng như là những data đánh giá của team phân tích, thì chị Hòa có những đánh giá gì về triển vọng phát triển kinh tế của Việt Nam 2026 ạ? Cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì với cái mục tiêu tăng trưởng trong năm 2026 đặt ra là từ 10% trở lên, thì chúng ta nhìn thấy rằng đây là con số khá là thách thức so với con số tốc độ tăng trưởng trung bình của giai đoạn trước đó từ năm 2000 tới năm 2025. Và đồng thời chúng ta thấy được sự quyết tâm của chính phủ trong việc để đạt được cái mục tiêu tăng trưởng kinh tế cao như vậy, thì chúng ta thấy là có rất là nhiều các chính sách cũng như là các nghị quyết, nghị định trong thời gian vừa qua về cái định hướng phát triển ngay trong cuối năm 2025 và ngay cả trong đầu năm, trong cả tháng 1 2026. Trong đó thì tập trung vào các động lực nội tại. Nhìn vào cơ cấu nguồn vốn, chúng ta thấy rằng là cơ cấu nguồn vốn thì có 3 thành phần chính. Thứ nhất là khu vực ngoài nhà nước, tức là khu vực tư nhân thì chiếm tỷ trọng lớn nhất, đó là hơn 50%. Còn khu vực nhà nước thì chiếm khoảng 30%, còn lại là khu vực FDI là chiếm khoảng 16%. Thì chúng ta thấy rằng là trong năm 2025 thì nguồn vốn từ nhà nước đóng vai trò chính, nó tăng khoảng là 20% so với cùng kỳ. Nó đóng vai trò là chính trong việc là động lực thúc đẩy tăng trưởng kinh tế trong năm 2025. Do vậy là để cái mục tiêu tăng trưởng cao từ 10% trở lên trong năm nay thì cần có cái sự tăng trưởng đồng thời ở cả các động lực kinh tế và phát huy ở cả 3 thành phần, đó là kinh tế nhà nước, kinh tế tư nhân và khu vực FDI. Thì ở kinh tế nhà nước thì chúng ta thấy rằng là trong nghị quyết 79 về phát triển kinh tế nhà nước thì xác định là kinh tế nhà nước giữ vai trò chủ đạo. Và còn thứ hai là kinh tế tư nhân thì chúng ta có một số nghị quyết như là nghị quyết 68 về phát triển kinh tế tư nhân và nghị quyết 198 của Quốc hội về một số cơ chế cũng như là chính sách đặc biệt để phát triển kinh tế tư nhân. Ngoài ra thì trong đầu tháng 1, giữa tháng 1 thì chúng ta cũng có nghị định 20 cũng quy định chi tiết một số cơ chế và chính sách đặc biệt để phát triển kinh tế tư nhân. Và xác định là kinh tế tư nhân là động lực rất là quan trọng cho tăng trưởng kinh tế. Còn cái thứ ba là động lực về khối kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài FDI, thì trọng tâm của chiến lược là nâng cao năng lực sản xuất trong nước, đồng thời là với cái mục tiêu là tăng tỷ lệ nội địa hóa lên hơn 40% vào năm 2030. Và trong tuần vừa qua thì Hòa có đọc tin tức thì thấy rằng là vào ngày 1 tháng 2, tức là ngày hôm qua, thì Thủ tướng Chính phủ đã thành lập Ban chỉ đạo quốc gia triển khai nghị quyết 79 về phát triển kinh tế nhà nước. Cũng trong cuộc họp này thì chính phủ cũng trình Bộ Chính trị dự thảo về nghị quyết về kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài, thì tập trung vào việc thu hút, nội dung là tập trung vào thu hút vốn FDI có chọn lọc hơn. Qua đó thì Việt Nam sẽ hướng tới mục tiêu là tham gia sâu hơn vào chuỗi giá trị toàn cầu cũng như là giảm phụ thuộc vào gia công. Thì chúng ta biết rằng là trong năm 2026 thì động lực đầu tư công tiếp tục sẽ là một trong những cái động lực tăng trưởng chính, và kế hoạch chi đầu tư phát triển kế hoạch là lên đến hơn 1,1 triệu tỷ đồng, tương đương với mức tăng trưởng là hơn 53% so với cùng kỳ trong năm 2026. Thì chúng ta thấy rằng là trong tuần qua
thì Thủ tướng cũng chủ trì phiên họp thứ 23 Ban chỉ đạo các dự án và công trình giao thông vận tải trọng điểm. Thì mục tiêu đến năm 2030 là sẽ đạt mốc là 5.000 km cao tốc từ mức là 3.800 km trong năm 2025. Thì chúng ta thấy rằng là bên cạnh đó thì với cái mục tiêu tăng trưởng kinh tế cao như vậy thì những cái dự án năng lượng rất là quan trọng để đáp ứng cái nhu cầu tăng trưởng kinh tế. Do vậy là việc chú trọng vào các dự án năng lượng cũng rất là quan trọng. Thì trong tuần vừa qua có thông tin về VPGas đã ký hợp đồng LNG cho dự án nhà máy điện với giá trị là 1,4 tỷ USD. Cũng như là trong tuần qua cũng có thông tin là Hòa Phát đề xuất 4 dự án điện mặt trời tại Quảng Ngãi để có thể tự chủ năng lượng. Đặc biệt là trong tuần qua, một thông tin rất là quan trọng về thương mại, đó là việc nâng cấp quan hệ Việt Nam-EU lên đối tác chiến lược toàn diện. Thì trong đó nhấn mạnh việc thúc đẩy hợp tác cả về kinh tế thương mại và khoa học công nghệ đổi mới sáng tạo. Như chúng ta biết rằng là EU là đối tác thương mại lớn thứ 3 chỉ sau Trung Quốc và Mỹ. Thì tính đến nay thì Việt Nam đã ký kết với 15 đối tác chiến lược toàn diện. Trong đó thì có những cái đối tác thương mại lớn như là Mỹ, Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật và gần đây là EU. Thì đều là những cái đối tác chiến lược toàn diện của Việt Nam. Thì điều này kỳ vọng là sẽ hỗ trợ và thúc đẩy hơn về thương mại cho nước ta hơn nữa. Một nhân tố mới cũng quan trọng đó là về Trung tâm Tài chính Quốc tế. Thì trong tuần qua với cái thông tin là Trung tâm Tài chính Quốc tế đặt mục tiêu là thu hút 10 tỷ đô vốn đầu tư trong năm 2026. Thì chúng ta thấy rằng là tăng trưởng kinh tế Việt Nam trong năm 2026 được kỳ vọng là sẽ tăng tốc, và với cái sự chú trọng đồng thời ở các động lực kinh tế như là khu vực nhà nước, tư nhân và cả vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài. Vâng, cảm ơn chị Hòa và những chia sẻ rất là hay. Thì quý nhà đầu tư cũng thấy được rằng là cái nội tại kinh tế Việt Nam trong 2026 là một điều rất là quan trọng. Và bên cạnh đó thì sự mở rộng những chính sách cũng thu hút lại những nguồn vốn quốc tế rất là tốt trong thời gian tới. Và bên cạnh đó thì để mở rộng thêm cái nhìn cho quý nhà đầu tư thì Trắng muốn hỏi thêm chị Hòa về một cái thông tin liên quan tới những chính sách mới hay là những chính sách tiền tệ, những chính sách tài khóa mà gần đây chúng ta đang bị tập trung rất nhiều về thông tin nội tại rồi. Thì bên cạnh đó thì cái môi trường lãi suất hiện nay nó còn phù hợp để hỗ trợ cho quá trình phát triển kinh tế hay không mà chị? Thì những cái yếu tố mà động lực tăng trưởng mà Hòa vừa nhắc đến thì Hòa kỳ vọng là nó sẽ hỗ trợ cho thị trường trong tăng điểm trong trung và dài hạn. Tuy nhiên thì về trong ngắn hạn thì chúng ta có thể quan sát một số các yếu tố khác. Ví dụ như là về tỷ giá đi, thì trong tuần vừa qua thì chúng ta quan sát thấy yếu tố tỷ giá là nó có cái sự hạ nhiệt, và khi mà tỷ giá hạ nhiệt thì sẽ là một cái yếu tố kỳ vọng sẽ giúp là có thể giảm áp lực lãi suất trong nước, từ đó có thể là một yếu tố để hỗ trợ cho thị trường. Thì Hòa cung cấp một số thông tin chi tiết về tỷ giá, như là trong tuần vừa qua thì tỷ giá cả trên thị trường tự do và trên thị trường chính thức đều hạ nhiệt so với tuần trước. Và so với mức đầu năm thì tỷ giá đã hạ nhiệt, đối với là tỷ giá bán tại Vietcombank thì giảm khoảng 1%, còn tỷ giá ở thị trường tự do thì giảm khoảng 1,2% so với đầu năm. Đáng chú ý thì chênh lệch giữa mức tỷ giá ở thị trường tự do và tỷ giá ở thị trường chính thức thì nó cũng có thu hẹp đáng kể. Thì nhờ vào những cái nỗ lực của chính phủ trong việc quản lý thị trường ngoại hối cũng như là thị trường vàng. Và một cái thông tin mà đáng chú ý khác trong tuần vừa qua đó là vào ngày 30 tháng 1 thì Tổng thống Trump đã chính thức đề cử Kevin Warsh làm chủ tịch Fed trong nhiệm kỳ mới. Thì với việc mà đề cử Warsh làm chủ tịch Fed cho nhiệm kỳ mới thì Warsh được kỳ vọng là sẽ ủng hộ chính sách giảm lãi suất. Tuy nhiên là có thể là sẽ thu hẹp bảng cân đối kế toán của Fed. Thì chúng ta tham khảo về cái quan điểm chính sách tiền tệ của ông Warsh trong lịch sử thì chúng ta thấy rằng là trong giai đoạn 2006-2011 thì Warsh được coi là một cái thành viên diều hâu nhất, có quan điểm diều hâu nhất trong việc chống lạm phát, và ngay cả khi trong thời gian đó là nền kinh tế đang trong cái giai đoạn khủng hoảng sâu sắc. Thì đó là chúng ta tham khảo về quan điểm của ông. Còn về phản ứng của thị trường sau khi mà thông tin là Tổng thống Trump chính thức đề cử Kevin Warsh vào vị trí chủ tịch Fed thì phản ứng trên thị trường là đồng USD đã tăng trở lại sau khi mà cái đợt giảm mạnh trước đó do những cái yếu tố như là căng thẳng địa chính trị, những cái chính sách về thay đổi của Mỹ về thuế quan, cũng như là sau phát biểu của ông Trump về việc ủng hộ vì USD giảm giá vào ngày 27 tháng 1. Còn về
chính sách lãi suất của Fed, thì chúng ta biết rằng là trong cái cuộc họp tháng 1 vừa qua thì Fed đã giữ nguyên lãi suất ở mức là 3,5 đến 3,75%. Và chúng tôi kỳ vọng là Fed sẽ vẫn tiếp tục giữ cái chính sách là sẽ cắt giảm lãi suất trong thời gian sắp tới, và kỳ vọng là sẽ có những cái đợt cắt giảm, và kỳ vọng là cắt giảm khoảng 50 điểm cơ bản xuống mức từ 3 đến 3,25% trong năm nay. Như vậy là với những cái yếu tố như vậy thì chúng ta kỳ vọng là tỷ giá kỳ vọng là sẽ hạ nhiệt, và từ đó thì nếu như mà tỷ giá hạ nhiệt thì có thể là sẽ giảm áp lực lãi suất trong nước và có thể hỗ trợ thị trường, cũng như là giảm cái áp lực bán ròng của khối ngoại. Cảm ơn chị Hòa về những chia sẻ rất hay về tỷ giá cũng như là những diễn biến mới trên thị trường tiền tệ quốc tế. Thì bên cạnh đó thì quay trở lại với thị trường chứng khoán, thì trong ngắn hạn của nhà đầu tư cũng thấy là với những cái cảnh báo của Mastock Life thì chúng ta thấy được rằng là thị trường đã có những cái phiên giảm điểm rất là mạnh, từ 1.900 điểm mà chúng ta giảm về gần 1.800 điểm trong vòng 3 đến 4 phiên. Thì từ đó chúng ta thấy được rằng là những cái diễn biến trong ngắn hạn đang rất là biến động khi mà chúng ta rất gần đến mùa nghỉ Tết. Và hiện nay thì cuối tuần trước chúng ta đang có hai cái phiên hồi phục rất là tốt khi mà để đóng phiên gần 1.830 điểm. Thì điều đó nó làm cho một cái tâm lý cởi bỏ sau cái giai đoạn mà điều chỉnh. Thì không biết rằng là chị Hòa có đánh giá như thế nào về diễn biến của thị trường trong ngắn hạn, cũng như là những nhóm ngành nào theo chị là sẽ là những nhóm ngành mà hưởng lợi trong thời gian tới ạ? Thì trước khi mà đi phân tích về diễn biến thị trường trong tuần vừa qua, thì Hòa xin chia sẻ về cái kết quả kinh doanh quý tư, khi mà có gần 95% vốn hóa thị trường trên sàn HOSE đã công bố kết quả kinh doanh tính đến cuối tuần qua, thì có đến 287 doanh nghiệp trên tổng 404 doanh nghiệp trên sàn HOSE đã công bố kết quả kinh doanh quý tư. Thì với cái kết quả đó là lợi nhuận sau thuế với con số tăng trưởng là khoảng 39% so với cùng kỳ, và chúng ta thấy rằng là cái tốc độ tăng trưởng lợi nhuận sau thuế nó có sự cải thiện qua từng quý, và tính cả năm 2025 thì lợi nhuận sau thuế tăng trưởng khoảng gần 27% và phù hợp với dự phóng của phòng phân tích chúng tôi. Trong đó thì xét về nhóm ngành thì chúng ta thấy rằng là những cái nhóm ngành tăng mạnh như là tiện ích nè, dầu khí, dịch vụ tài chính, thì và những cái nhóm ngành duy trì được cái sự tăng trưởng về lợi nhuận sau thuế, đó là ví dụ như là ngành tiêu dùng thiết yếu và công nghệ thông tin. Còn về trên những cái phản ứng trên thị trường chứng khoán trong tuần vừa qua, thì về dòng tiền thì chúng ta thấy rằng là có cái sự phân hóa rõ rệt giữa các nhóm ngành, đặc biệt là trong mùa kết quả kinh doanh quý tư. Và nhìn vào bảng đánh giá xếp hạng và thanh khoản của thị trường theo ngành, thì chúng ta thấy rằng là dòng tiền có cái sự luân chuyển, và nó có cái sự tương đồng với khi mà đối chiếu với kết quả kinh doanh quý tư. Và trong đó thì chúng ta thấy là dòng tiền tập trung vào những nhóm ngành có kết quả kinh doanh quý tư tích cực, như là ngành bán lẻ, tiện ích, dầu khí và thực phẩm đồ uống. Bên cạnh đó thì ngành dịch vụ tài chính thì cũng có kết quả kinh doanh tốt, nhưng mà nó đã thu hút dòng tiền ở một hai tuần trước đó rồi. Còn về cái sự thay đổi giá của các nhóm ngành thì chúng ta thấy rằng là nhóm ngành bất động sản trong tuần vừa qua có cái sự giảm sâu, khi mà nhóm Vingroup đã chịu áp lực chốt lời mạnh mẽ. Và ngoài ra thì cũng có nhóm ngân hàng và dịch vụ tài chính thì cũng tiêu cực trong tuần vừa qua. Còn trong đó thì những cái nhóm ngành tích cực củng cố dòng tiền thì có hiệu suất sinh lời tốt, như là ngành tiện ích, dầu khí, thực phẩm đồ uống như Hòa cũng có nhắc đến. Như vậy thì chúng ta thấy rằng là khi mà cái mùa kết quả kinh doanh quý tư đang cao điểm thì có cái sự phân hóa trong dòng tiền trên thị trường. Dạ, cảm ơn chị Hòa. Thì để mở rộng thêm cái nhìn thì không biết rằng là khi mà chị Hòa nói về kết quả kinh doanh thì chúng ta đã có gần như đầy đủ về kết quả kinh doanh rồi, thì hiện nay cái mức chiết khấu về định giá của thị trường đang ở mức nào hả chị? Cũng như là chị đánh giá là Việt Nam mình trong 2026 thì thị trường chứng khoán có thể chạm mốc nào ạ? Cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì Hòa nghĩ rằng đây là một câu hỏi mà rất nhiều nhà đầu tư quan tâm. Thì chúng ta thấy rằng là nhìn vào chart định giá PE của thị trường, thì PE hiện tại của thị trường đang ở mức là 17.8 lần, và cái mức này so với mức trung bình là 17 lần. Thì chúng ta thấy rằng là VN-Index đang giao dịch trong cái vùng là từ cái vùng là PE trung bình dài hạn lên cái mức PE trung bình dài hạn cộng 1 độ lệch chuẩn, tức là tương đương với mức là từ 17 tới 20 lần trong thời gian gần đây. Thì với cái mức PE hiện tại là 17.8 lần, và cái lợi nhuận của các doanh nghiệp niêm yết kỳ vọng là sẽ tăng trưởng, EPS tăng trưởng khoảng 40% trong quý tư, và trong cả năm 2025 là 26% so với cùng kỳ. Thì cái việc tăng cái chỉ số EPS ở phía dưới mẫu của cái chỉ số PE này thì nó sẽ giúp đưa cái chỉ số PE của thị trường về mức hấp dẫn hơn. Còn về dài hạn thì với cái kỳ vọng là tăng trưởng EPS trong năm 2026 là khoảng 20% trong kịch bản cơ sở, thì với cái mức mà tương đương với cái mức PE trung bình dài hạn là khoảng 17 lần, thì
dự phóng là VN-Index có thể sẽ chinh phục mốc 2.300 điểm trong năm 2026. Còn về ngắn hạn thì nhà đầu tư có thể quan sát cái ngưỡng hỗ trợ là 1.800 điểm và ngưỡng kháng cự là khoảng 1.900 điểm đến 1.920 điểm. Với cái chúng tôi kỳ vọng là cái duy trì về cái xu hướng mà phân hóa mạnh mẽ dòng tiền trong quý tư vẫn sẽ tiếp tục. Vâng, cảm ơn chị Hòa và những chia sẻ gần như là đầy đủ cho quý nhà đầu tư, từ thông tin nội tại đến những thông tin diễn biến bên ngoài cũng như là những nhận định thị trường chứng khoán trong tuần này. Thì tiếp theo chương trình sẽ là phần trả lời câu hỏi từ quý nhà đầu tư. Và trước đó thì mời quý vị cùng theo dõi một số thông tin, một số sản phẩm chính do công ty cổ phần chứng khoán MDRCS Việt Nam cung cấp. Chào mừng quý nhà đầu tư đã quay trở lại với Master Live. Và tiếp theo chương trình sẽ là phần đặt câu hỏi cho quý nhà đầu tư. Thì Trắng nhận được một câu hỏi của quý nhà đầu tư gửi đến chị Hòa là nhờ anh chị cập nhật kết quả kinh doanh quý tư của FPT ạ. Cảm ơn câu hỏi của quý nhà đầu tư. Thì FPT vừa công bố kết quả kinh doanh quý tư và kết quả kinh doanh cả năm thì với con số rất là tích cực. Ví dụ như là về doanh thu và lợi nhuận sau thuế thì tăng trưởng lần lượt khoảng 11.6% và 19% so với cùng kỳ. Và FPT vẫn duy trì cái mức tăng trưởng lợi nhuận sau thuế ổn định quanh cái mức khoảng 19-20% trong nhiều năm gần đây. Và trong đó thì trong năm 2026 thì mảng dịch vụ công nghệ thông tin nước ngoài vẫn là duy trì đà tăng trưởng và đóng góp chính cho cái động lực tăng trưởng của FPT. Về cái công nghệ thông tin nước ngoài thì doanh thu chuyển đổi số trong năm 2025 đã tăng trưởng khoảng 17% so với cùng kỳ và tập trung vào các công nghệ mới như là cloud hoặc AI hoặc là data analytics. Còn về cái mảng mà công nghệ thông tin trong nước á, thì với cái hệ sản phẩm sinh thái mà Made by FPT thì vẫn tiếp tục duy trì đà tăng trưởng nhờ cái tính ứng dụng cao của cái sản phẩm này đối với cả chính phủ và cả cái khối chính phủ và doanh nghiệp nhà nước. Thì chúng ta thấy rằng là về triển vọng, Hà xin chia sẻ thêm về triển vọng của FPT và những cái yếu tố cơ bản của FPT như là với cái sự kỳ vọng về cái sự hồi phục mạnh mẽ từ mảng công nghệ cũng như là chuyển đổi số trong thời gian sắp tới, cũng như là với cái động lực tăng trưởng mới của FPT đó là về hạ tầng số và AI, cùng với cái việc mà hưởng lợi từ các cái chính sách và cũng như là môi trường kinh doanh sẽ hỗ trợ hơn cho ngành công nghệ thông tin trong nước. Và ngoài ra thì FPT có điểm rất là đặc biệt đó là có thêm cái mảng giáo dục. Thì cái mảng này nó sẽ giúp hoàn thiện hơn cái hệ sinh thái của FPT khi mà nó đáp ứng được cái nguồn nhu cầu nhân lực của FPT, đồng thời là cái mảng giáo dục nó cũng tạo được doanh thu ổn định cho FPT. Thì đó là những cái kết quả kinh doanh cũng như là triển vọng của FPT. Cảm ơn chị Hòa về những chia sẻ của FPT. Thì có lẽ là quý nhà đầu tư cũng có một cái sự kỳ vọng mới cho FPT trong năm nay khi mà chúng ta đang có một cái sự chuyển dịch vào tập trung phát triển công nghệ. Và cảm ơn chị Hòa về những chia sẻ rất là đầy đủ, tâm huyết trong buổi sáng ngày hôm nay. Thì Trắng xin được phép tóm tắt lại một số nội dung chính trong buổi thảo luận buổi sáng hôm nay như sau. Thì đầu tiên là chúng ta đang có một cái sự quyết tâm rất quyết liệt của chính phủ trong việc phát triển kinh tế xã hội trong giai đoạn chuyển mình là từ 2025 sang 2026. Và cái xu hướng này nó thể hiện rõ nét nhất ở cái việc là chính phủ đang ra rất là nhiều công văn về nghị định này, nghị quyết này để tập trung phát triển và hoàn thiện khung pháp lý ở mức tối đa đối với tất cả các lĩnh vực kinh tế. Và điều này thì chưa có dấu hiệu hạ nhiệt và nó càng tiếp tục được khuếch đại cái tác động của nó lên thị trường chứng khoán cũng như là lên kinh tế Việt Nam. Và một cái xu hướng gần nhất là chúng ta sẽ tiếp tục có một cái nghị quyết về phát triển kinh tế liên quan tới vốn FDI. Và có thể nói là giai đoạn này thì là một cái giai đoạn mà chính phủ đang vừa chạy vừa xếp hàng tất bật để hoàn thiện khung pháp lý, và từ đó thì càng có thể khẳng định rằng 2026 là một năm rất đáng để chúng ta kỳ vọng.
Và song song với đó thì trong ngắn hạn, khi mà chúng ta vừa có được một nghị quyết 01 về phát triển kinh tế thì chúng ta lại có thêm rất là nhiều thông tin tốt. Đầu tiên có thể kể đến như là việc chúng ta ký kết đối tác chiến lược toàn diện với Liên minh châu Âu EU, hay là việc tập trung phát triển công nghệ, những phát triển công nghệ cao, chất lượng cao của FPT, hay là một số sản phẩm chính liên quan đến cái sự phát triển về trung tâm công nghệ vốn quốc gia. Và những yếu tố này thì làm cho chúng ta có một cái sự kỳ vọng rằng 2026 sẽ là một năm mà Việt Nam càng ngày càng vươn mình và càng ngày càng thể hiện cái vai trò của mình trong cái việc phát triển kinh tế cũng như là vai trò trong khu vực. Và bên cạnh đó thì trong ngắn hạn chúng ta đang có thể kỳ vọng rằng là thị trường chứng khoán sẽ tiếp tục quay trở lại test đỉnh 1.900 điểm đến 1.920 điểm với những động lực và mùa báo cáo kết quả kinh doanh đang tới gần. Và cái mùa báo cáo này đang cho chúng ta thấy rằng một cái sự phân hóa rất là sâu sắc trên thị trường. Một số nhóm ngành mà chị Hòa cũng có đề cập đến như là ngành bán lẻ này, ngành tiêu dùng thiết yếu, hay là những nhóm ngành liên quan tới dầu khí là những nhóm ngành đang thu hút dòng tiền. Vì bởi chúng ta đang có một cái mùa kết quả kinh doanh rất là tốt của những nhóm ngành này. Và Tráng tin rằng thì với những cái thông tin của hiện Masterclass liên tục trong thời gian gần đây thì chúng ta cũng có thể có được những cái cơ hội tiềm năng, cũng như là có cho mình được những cái niềm tin mà khi mà chúng ta có được những nhịp điều chỉnh thì đây sẽ là cơ hội cho quý nhà đầu tư có thể phân bổ lại danh mục cũng như là lựa chọn những nhóm ngành nghề mà đi cùng với chính sách trong 2026. Và chương trình Masterclass do công ty cổ phần chứng khoán Vietnamset Việt Nam thực hiện xin được phép khép lại. Trắng và Chi Hòa xin chào và hẹn gặp lại.